cho các bạn đã quay trở lại với review 5 phút ở cuối tập 159. Ngay khi Tần cho Doãn Thiên Chí một trận, Diệp Phàm đi vào Huyền Đô Động nhưng bị cấm chế cản lại. Vì thế, anh ấy liền rời đi ngay lập tức. Lúc này, chỉ thấy trên bầu trời, Diệp Phàm đang phi hành bay qua những dãy núi hùng vĩ nhưng không bóng người. Cuối cùng, hắn tìm thấy một tòa tế đàn cổ xưa. Đến đây Diệp Phàm dừng lại, hắn nhét nguyên thạch để kích hoạt truyền tống trận. Chỉ sau nửa khắc, hắn đã được đưa đi xa hơn 8 triệu dặm, chứng minh sự mênh mông đến đáng sợ của Tử Vi cổ tinh. Cùng lúc đó thì ở một nơi khác, lão phong tử đã bao lâu chưa xuất hiện, nay bất ngờ trở lại. Trên người lão đang được một tầng hào quang bao phủ. Còn Diệp Phàm, không lâu sau, anh ấy đã tới một tòa cổ thành màu đen hùng vĩ. Diệp Phàm ở đây thì nghe thấy tin tức Doãn Thiên Chí biến mất. Đồng thời, có một tin khác còn gây chấn động hơn, đó là nơi đây xuất hiện một vị thánh nhân viễn cổ đang xuất hiện ở ngoại ô thành. Cứ như vậy, Diệp Phàm hòa vào dòng người rồi nghe ngóng thông tin. Thời gian trôi qua, không lâu sau, bầu trời bóng đã ngả về đêm. Đang lúc mọi người yên giấc thì bất ngờ, từ trong hư không, nơi ngôi miếu nhỏ tọa lạc, đột nhiên bay ra một đám dị thú. Ngay lập tức, bọn nó bay vào trong thành, rồi lao vào nhà dân, bắt đầu tàn sát. Nhất thời, hàng ngàn con dị thú lập tức biến nơi đây thành một mảng hỗn loạn. Trong đêm tối, những tiếng gào thét không ngừng vang lên. Đến đây, Diệp Phàm cũng phải xuất hiện. Tức thì trong tay kiếm vàng hiện ra, Diệp Phàm cầm nó bắt đầu cùng đám sinh vật quỷ dị giao chiến. Sau khắc đó, chỉ thấy Diệp Phàm liên tục vung kiếm, mỗi kiếm vung ra lại có một con sinh vật quỷ dị trực tiếp bỏ mạng tại chỗ. Nhất thời, nó liền biến nơi đây thành một mảng hỗn loạn. Trước tình thế nguy hiểm khi có quá đông dị thú, Diệp Phàm phải lôi toàn bộ pháp bảo của mình ra mà chiến. Và cũng nhờ có Diệp Phàm, mỗi lần pháp bảo bay ra, đám dị thú hại người kia cũng giảm thiểu vô số, rất nhiều xác dị thú rơi xuống đất. Đúng lúc này, ở tại một ngọn núi, lão phong tử bất ngờ mở hai mắt, lấy lão làm trung tâm, một vụ nổ kèm theo ánh sáng kinh người phóng lên trời cao, tạo thành một cái màn chắn. Tích tắc sau, chớp mắt lão phong tử, một con kim ô vàng rực mang theo hỏa cầu đã tấn công vào màn chắn, làm những tiếng ầm ầm bạo phát ra xung quanh. Cùng lúc đó, đám dị thú ở tòa thành mà Diệp Phàm đang giao chiến cũng bay tới tạo nên một cảnh tượng hỗn loạn. Đến đây, chỉ thấy lão phong tử từng bước tiến lên, chỉ trong nháy mắt, bước chân của ông mang theo dị tượng kinh người đã lập tức lấy mạng toàn bộ dị thú. Tiếp theo, một luồng hào quang bất ngờ từ người lão phong tử tràn ra, toàn thân ông biến đổi, không biết rằng lão phong tử đang gặp vấn đề gì, chỉ thấy ông vang lên những tiếng hét dài, quần áo bắt đầu rách nát để lộ ra lớp da thịt bên trong. Không tưởng tượng nổi, sau khắc đó, ông cũng đang lột xác mà trẻ lại rất nhiều. Cuối cùng, chỉ thấy lão phong tử với bộ dáng trẻ trung, soái ca và cơ bắp hiện ra. Tiếp theo, ông lăng không từng bước đến tòa thành, nơi đang bị lũ sinh vật kỳ dị tấn công. Cùng lúc đó, ở tại tòa thành, Diệp Phàm vẫn đang giao chiến hết sức quyết liệt cùng đám sinh vật kỳ dị không ngừng lao tới. Thế nhưng, nhìn thấy thân ảnh từ xa đang đi tới, Diệp Phàm sững người. Nhìn người này, Diệp Phàm có cảm giác vô cùng quen thuộc. Ngỡ ngàng mất mấy giây, Diệp Phàm gần như không tin vào mắt mình khi thấy vị cố nhân này lại đang ở đây với bộ dáng trẻ trung không tưởng. Đến đây, bất ngờ Diệp Phàm gào lên quát, "Lão phong tử đại ca!" Thanh âm vừa dứt, đám đông tu sĩ và người dân xung quanh đều kinh hãi nhìn hắn, bởi ngay cả các vị giáo tổ cũng phải hành lễ trước vị cổ thánh này. Tuy nhiên, lão phong tử đã quay lại, ánh mắt xuyên thấu mái tóc rối tung, nhìn thẳng vào Diệp Phàm và đưa hắn lên đỉnh núi chỉ trong nháy mắt. Lão phong tử trầm thấp hỏi, "Tại sao ngươi lại ở đây?" Diệp Phàm xúc động, truyền thần niệm kể lại hành trình gian khổ và xin lão giúp đỡ để về quê hương trái đất. Khi nghe về chiếc tử đồng chiến thuyền và những tổ vương thái cổ đang ngủ say, chiến ý của lão phong tử bùng lên mãnh liệt, xé rách cả càn khôn. Lão lạnh lùng khẳng định nói, những người này mà không bị diệt thì nhân tộc chúng rất dễ gặp phải đại nạn. Dứt lời, đột nhiên gương mặt lão phong tử biến đổi, lão trầm giọng, "Người đi đi, ta gặp phải biến cố phát sinh rồi." Chưa kịp để Diệp Phàm phản ứng, lão phong tử đã vung tay, tung ra vô số trận văn phức tạp, sự kết hợp giữa đế văn của vô thủy đại đế và hư không đại đế, tự phong ấn bản thân vào vùng đất này. Cùng lúc đó, ở bên ngoài cũng xuất hiện hai vị khách không mời mà đến, đó chính là Tổ Vương mặc ô kim thần y. Tiếp theo, lão phong tử và Tổ Vương sẽ chiến một trận hết sức ác liệt. Theo dõi kênh YouTube review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!